Tuần vừa rồi, thí sinh Nguyễn Hoài Anh mang mã số 07 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Phan Văn Lợi đến từ tỉnh Bình Dương có số điện thoại 0926 3703XX đã may mắn nhận được quà tặng từ Maloca là một lò nướng âm tủ và một lò vi sóng với tổng trị giá 30 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là bộ thiết bị bếp Maloca Comfort bao gồm một bếp điện từ 2 ngăn bếp, một máy hút khử mùi, một chậu rửa chén bát 2 ngăn inox cao cấp, một vòi nước đi kèm chậu mạ chrome với tổng trị giá 35 triệu đồng. Giải thưởng bình chọn được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, Trung Nghĩa và Quang Huy đã cùng nhau xin rời khỏi chương trình. Ban giám khảo cũng đã đáp lại nguyện vọng của hai bạn. 7 thí sinh còn lại được chia thành 2 đội, tiếp tục thi đấu để giành lấy giải thưởng cuối cùng của chương trình là căn hộ Officetel The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sun Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Chào mừng thành viên mới. Vào thăm phòng ngủ nào. Cái cây thảm họa đây rồi. Thôi đẹp cũng bình thường thôi. Bây giờ vẫn đi qua bên xem cái phòng thư giãn nhá. Ủa tivi đâu rồi? Hả? Tivi giống như kiểu là mình Chứ không phải nhà này có cái tivi bưng từ ngoài khách vô đây rồi bưng ra hả? có ai bậm vậy. Thôi toilet thì chắc không cần đâu. Thôi không cần, đi ra. Đây là căn bếp chiến thắng này hả? Nhìn cái này chất hơn bên đội cũ Nhung nhiều. Bây giờ mình là một đội rồi mình hãy rút kinh nghiệm Đúng sâu rồi, sắc để đúng lần rồi, sau chính mình xác. tốt hơn. Sản phẩm của Hưng. Tự làm, tự đóng bằng tay luôn. Nè, Ồ. này nữa. Ồ, thật bất ngờ. Nhà lão à. Mời vô nhà. Lạ quá, nhà này lạ. Mời mấy bạn ngồi ở nhà mình. Ủa sao hai cái ly lại khác nhau như vậy? Ủa, cọc cạch mà. Một cái lại Cọc cạch rất là cọc cạch. chết rồi, cái tim mình nó nhạt quá má ơi. Tôi mang cho cái tim luôn. Đây. Thêm muối. Tim mình nó nhạt quá. Thấy sao? Thấy không gian thì sao? Nó chỉ không thích màu vàng thôi. Nhưng mà Uyên là cực kỳ thích màu vàng đúng không? Có vẻ như chúng ta sẽ có nhiều tranh cãi về màu sắc rồi đó nha. Chúng ta có nhiều sự khác nhau thì hy vọng nó sẽ làm cho cái không gian của chúng ta nó phong phú hơn. Nói chung là sang một đội mới tinh thần nó cũng sẽ khác. Có lẽ là của Hoài Anh làm đó. Chấm hả? Nhưng mà hơi hôi. Vô duyên. Cái gì vậy? Đi hả? Cái gì vậy? Ôi trời ơi. Thử thách tuần này tại phòng 812. Phòng 18.6. Đi lên. Trời. Nhanh lên. Qua đội này vui quá à. Nhanh lên đi. Khách tầng rồi. Cách nhau tới 10 tầng lận. Ê, đi vô. Ui, thực sự là đang rất là háo hức xem như thế nào. Con chào các cô chú. Dạ con xin chào tất cả cô chú. Chào con. Con tên là Nguyệt Thu. Con tên là Nguyễn Minh Thiên Khôi. Thực sự Nhung rất thích bé Thiên Khôi. Lúc mà gặp em đấy hát ở ngoài đời Nhung thực sự rất thích ngay từ cái lần đầu tiên Nhung thấy. Tuần này con sẽ chào thử thách cho các cô chú. Thì con muốn đưa thử thách gì cho các cô chú nào? Dạ, thử thách tuần này của cô chú là sẽ thiết kế phòng ngủ cho tụi con. Các cô chú sẽ có 12 giờ thi công với kinh phí là 70 triệu và 8 giờ hỗ trợ từ các cô chú thi công. Đây là một món quà nho nhỏ dành cho tất cả cô chú để nhớ về tuổi thơ. Đây rồi, cảm ơn. Wow. Con gấu. Trời, các cô chú phải mặc bộ đồ này trong suốt thời gian đi mua sắm. Và con chúc các cô chú may mắn. Rất là xinh. Ê, đội đi. Con thấy bộ này vừa với chú nhất mà. Nó nóng. Con thích màu gì ha? Dạ con thích màu vàng. Ngoài màu vàng ra con còn thích màu nào nữa không? Màu sáng. Con có tính mạnh đấy nha, con thích màu xám màu vàng, ok. Tại vì thấy con hay hát á, thì con có xài nhạc cụ và con có muốn trong phòng con có đặt nhạc cụ hay cái gì đó Ôi không? rồi, hợp với em. Con thích nhạc cụ gì ha? Cho con ngồi cây guitar đi. À guitar. Con cho cô chú biết là bình thường con thích màu gì nhất?
Dạ màu hồng. Trời ơi, định mệnh của chú. Chú sao? Chị Mai, chị Phượng và Minh đều là ba người không hề thích màu hồng. Con có thích màu gì khác ngoài màu hồng không? Có nhất thiết là Dạ con thích màu hồng. Con nhất thích là màu hồng. đây là một cô bé rất là kiên định. Giống như cái màu hồng là cái màu định mệnh á, bản thân mình không hoàn toàn thích cái điều đó xảy ra. Cô cũng thích màu hồng. Với Hoàng Anh thì khi nhìn thấy màu hồng Hoàng Anh cảm thấy rất là thoải mái. Mà con thích màu hồng trên... Dạ hết hồng luôn. Anh cảm thấy rất là vui và thú vị vì điều đó. Niềm vui của con là nỗi đau khổ của chú. Chị hỏi em nha, em hình dung căn phòng của em muốn nó như thế nào? Sàn là cái thảm màu xám, có một cái bàn và một cái kệ để 2 tầng. Một tầng là để Lego, còn một tầng ở trên á là để sách. Thiên Khôi á, tuy chỉ khoảng mới 10 tuổi thôi nhưng mà cái suy nghĩ của bé khá là chín chắn. Bé nói cụ thể là bé thích thể loại nào, bé cần cái gì trong căn phòng. Dạ cuối tuần là con thường đi học hát. Thứ bảy chủ nhật là những ngày con đi học hát nhiều nhất. Con có cảm thấy là rất là thoải mái và vui mắt khi nhìn thấy những khuôn nhạc và những nốt nhạc không? Dạ có. Một cái sân khấu nhỏ để con có thể đứng mà luyện tập hát mỗi ngày. Quan trọng nhất một cái gương phải không? Dạ. Đúng rồi, lúc nào phải có một cái gương hết đó. Đặc biệt là phải có một tủ đồ. Dạ có. Hiểu tâm lý không? Các cô chú rất yêu quý con, thế nên là nhớ thích căn phòng của cô chú nha. Anh em mình ve cái đi. Ve nha. Hai, Dạ. ba. Yeah. Cái sơn này chắc mình phải đặt cái loại sơn mà easy clean á, lau chùi hiệu quả. Tại vì phòng phòng trẻ trẻ em em mà. Nhung thấy này nếu một cái màu vàng á, nó đi với màu xám, đẹp nhất là màu xám nhạt. Xám mà ngã sang đi cho nó mát phòng đi. Xám này này. Ok, Lấy màu đó. xám này. Thôi bây giờ Nhung chọn màu vàng đi. Nhung thấy tông này ok này, đây này. Mình lấy 2 màu này luôn đi. Nãy giờ mình chưa có màu xanh á, mình phải chọn lên một cái màu xanh nữa. Đây đây. Easy clean rồi. Easy clean, lau chùi vượt bậc. Hãy lấy màu vàng ra so với màu xanh. Ok. Ô, cái phòng đó dễ thương quá à. Cái phòng đó có vẻ như cái tông em nó sẽ thích đó. Huân cầm lên Huân so đây, có đúng màu này không này? Đúng rồi đó. Màu của mây. Nè, màu hồng, tông hồng bên này mới đẹp nè. Mọi người cứ chọn màu mà em nhìn thấy thích là chắc chắn là bé thích đó. 2 cây này đi, 2 cái cây này nè. Huân có một cái ý tưởng này nè, là mình sẽ làm một cái góc nó giống như kiểu là một cái sân khấu gì đó, hiểu không? Ở dưới là mình làm thành cái hình ngôi sao để cho đứng trên đó, ở trên có cái mic lên vậy nè. Có cái giá để guitar luôn. Đó. Rèm mình hay treo nguyên đoạn rèm này này. Dùng cái màu xanh đen. Màu đấy bé vừa thích mà buổi tối nó vẫn có cảm giác là nó tối. Xong mình đặt đèn ở phía sau hát lên. Cái đó mình gắn những cái đèn mà nhỏ nhỏ phía sau. Đèn led phía sau đó, màn sao đó, màn sao. đó mày. Xong rồi mình nối mấy cái dây với nhau, mình cứ đục cái lỗ vải mình nhét ra thôi. Được đó. Con gái thì thường là chấm bi, rồi chấm bi dễ thương lắm. Mình chấm bi bằng cách là mình cắt đề can ánh kim á. Chị nghĩ là con bé này nó không thích ba cái ánh kim đâu. Nghệ sĩ rất thích lộng lẫy. Em thích điều đó lắm luôn á. Chắc đủ rồi đó ha. Mua đi. Nhanh đi. Thôi. Nóng quá. Bây giờ cái bộ đồ này thôi để cho chị Mai bận trước ha, xong rồi xuống Hoàng Anh bận, phút sau tới Minh bận, liên tục hết quá trình mua đồ luôn á. Ủa vậy là hồi em mặc bộ này vô Desmond đó hả? Trời ơi, khẩu trang, em còn một cái khẩu trang. Đẹp mà em yên tâm. Nhiều khi xong cái này em được mời đóng phim, đóng Tayuki. Mọi người bà này mình không có cái chạy gì. Đi vô. Tung tăng thì bỏ chứ. Ê, quay lại đây. Dạt đường cho em khỉ đi, dạt đường đó. Dạt đường cho em khỉ, đi nhanh lên, dạt đường. Ê, đây. Cái giường mà thành bàn học được luôn này. Ồ cái này được nè. Ô, cái này đi chung với nhau. Anh hỏi xíu là cái nệm này dành cho lứa tuổi nào? Dạ cái này cho bé tập từ 5 tuổi trở lên. Dạ cái này nó là cao su tổng hợp, nó định hình đường xương sống của trẻ em. Nhưng mà em sợ chiều cao á, nó ngợp không? Tại cái phòng mình cao có 2m6 hả? Cao mà, dư. Được thôi, ok gái đi. Lấy này đi. Trời ơi, tại sao lại có cái thử thách dã man như thế này? Nhung ơi, mặc vô đi Nhung ơi. Mọi người ơi. qua đây coi nè. Rồi. Cái này giống phiên bản lỗi của Tề Thiên vậy.
Xong rồi nha, có gì giao qua cho đầy đủ cho anh nha. Rồi đi. Đi mua đồ chơi. Trời ơi, má ơi, xong. Giống như bà con nít. Có trắng hả chị? Ồ, cái này xinh hơn nè. Ồ, Thấy cái này đó. hợp lý hơn á. Cái này hợp lý nhất luôn á. Ok, em lấy cái này màu trắng á. Rồi, giờ Mai với Hoài Anh thay đồ đi, tranh thủ. Hoài Anh ngồi cho. Hoài Anh bằng bé đó mà. Vừa mà. Hình như là vừa á, vừa. Rồi, lấy cái đó, lấy cái này. Cái này nhiêu nữa? 1.600.000. Lấy cái mền hồng đậm đi. 1m8 x 2m2. Nè, đến lượt mình thôi. Rồi, thay đồ. Ok ha. Trời ơi, nóng lắm luôn á. Vô. Trời ơi, nó ngứa quá. Ghê quá à. Mập quá à. Kéo lên rồi nè. Không kéo lên được. Đây. Hôi quá. Lần đầu tiên trong cuộc đời mặc cái này. Chúc mừng Huân. Ôi Huân thật là đẹp. Ôi chật quá. Mặc hở vai cho sexy. Lấy mấy cái nào? Đôi, 4, 6. Đây là 7. Số 7 không đẹp đâu. Lấy một cái nữa. 8 thì sao đẹp. Ghế này triệu mấy? Cái này 2.8 triệu, cái đây 2.9 triệu. Cái này rẻ hơn. Cái này nó thơm hơn nè. Thôi lấy cái này đi. Rồi xong, hết rồi. Đi xuống tính tiền. Đội của Uyên hôm nay thì thống nhất với nhau là sẽ sơn xong mảng tường và gót xong phần sàn. Đồ đạc thì đã mua về rồi thì ngày mai sẽ bắt đầu làm những cái việc thủ công như là những cái kệ gỗ và bắt đầu bỏ đồ đạc vào và tiến độ hiện giờ đang rất tốt. Đây là chuyên nghiệp người ta làm vậy không à? Mà mình vừa tập được đùi và tập được mông. Cho em dựa xíu nghe. Ừ đó không, anh vừa sơn vừa ấy là nó rất là chuyên nghiệp. Em cảm thấy nhóm em bữa nay hơi thiếu muối, nó hơi nhạt nhạt một chút. Chắc là tại vì mọi người mới vừa chơi với nhau nên là chưa có nhiều chuyện để nói chung là rất là thiếu muối. Nhóm mình đã bị ảnh hưởng bởi văn hóa của Mai. Là vì ra em nói cho cô nào. Là sao lại thường Mai không vậy? Mai thì nói chung là lâu lâu thì cũng phát biểu những câu làm cho người ta đứng hình. 3 người trở lên cái thang có chết không? Chết rồi, chết cái đứa thứ ba. Đâu rồi? Bỏ cái đầu ra Mai. Cái đầu dính vô cái người sao bỏ ra được? Cái đầu đâu phải cái kệ đâu. Nhưng mà nếu như mà mình vẫn vui vẻ làm việc với nhau thì Mai là một người rất là nhiệt tình. Xoái ca. Trời ơi! Bỏ cái đầu của tôi rồi! Chấn thương lỗ tai. Màu hương. Nhìn cái vòng trong mặt luôn á. Chị không thích nhưng em thích, bé Nguyệt Thu thích. Nó là thế giới của những con người, cái tâm hồn trẻ thơ. Cái gu thẩm mỹ của Hoài Anh rất là nữ tính, rất là Hoài Anh. Cao quá, có cái vụn rulo bé không lấy được. Sao giờ? Đừng cố gắng vì chiều cao khiêm tốn. Ồ, cái này chưa dán. Rồi, sơn thôi. Nhóm muốn có một cái màu hồng thật là nhẹ nhàng để tạo sự thư giãn ở trong căn phòng. Nhưng mà hiện nay sau khi sơn lên thì nó hơi bị đậm hơn. Rồi, nhìn từ ngoài vào đậm lắm luôn đi. Là cái ánh hồng bên đây nó chiếu qua cái ánh hồng bên kia. Nó cộng với ánh mặt trời hoàng hôn, nó ra một cái màu rất là nhức mắt. Xong rồi. Hôm nay coi như là Trời ơi, thấy thương quá à, chứ đừng biết đi. Được. Thiết kế phòng trẻ em là một công việc vô cùng khó khăn đối với bố mẹ và nhà thiết kế vì căn phòng phải đáp ứng được nhiều chức năng sử dụng: ngủ, học tập, vui chơi, sinh hoạt theo 3 tiêu chí hàng đầu. Thứ nhất, yếu tố an toàn. Các thiết bị vật dụng trong căn phòng thông thường không có nhiều góc cạnh và những cấu trúc phức tạp để tránh gây nguy hiểm cho các cháu. Đối với phần sàn, sử dụng chất liệu thân thiện với các cháu như trải thảm và ván lót sàn.
Thứ hai là những yếu tố phù hợp với lại tâm lý và sở thích của các cháu. Ở đây màu sắc là yếu tố vô cùng quan trọng. Nhiều người hay sử dụng rất nhiều màu sắc rực rỡ và những gam màu trung tính, những màu tối trong phòng của trẻ em. Điều này không đúng. Theo tôi, nên sử dụng một số gam màu tươi tắn nằm ở một vài vị trí quan trọng trong căn phòng. Đối với yếu tố về giáo dục, việc phát triển năng khiếu và tư duy sáng tạo cho các cháu là một việc vô cùng quan trọng. Trong thử thách tuần này là chính căn phòng của cháu Thiên Khôi và Nguyệt Thu là hai ca sĩ nhí. Vậy thì khi tận dụng những yếu tố liên quan đến năng khiếu của các cháu như một sân khấu, như một nhạc cụ, thì những điều đó là những sự lựa chọn khôn ngoan mà các bạn thí sinh cần hướng đến. Vậy tôi, Thiên Khôi và Nguyệt Thu đang chờ đợi những bất ngờ của các bạn thí sinh đến trong tuần này. Ôi, trong buổi sáng ngày hôm nay, đội phải thay đổi lại các vị trí, đồ đạc này nọ thì đội phải cân nhắc lại rất nhiều. 12 Chia ba ra. 12, không phải chia 3 đoạn này hai đoạn này phải dài hơn đoạn này. Cái vương miệng này là một cái vương miệng đóng rời nha, cắt một miếng đóng lên. Vương miệng đừng vậy, vương miệng vậy này đẹp hơn nè. Rồi anh đừng nói anh thêm mấy cái chấm tròn ở phía trên em không chịu đâu nha. Trời ơi. Cái này dễ thương nè. Cái này cái gì vậy? Bỏ ngay cho tôi, không chấp nhận được. Ê, chị bỏ 3 cục tròn giùm em được không? Ba cái tam giác này thôi hả? Thà là gì chứ đừng có làm cái cục tròn vô Cái cục tròn dễ thương mà. Cái này được rồi, đừng có chấm tròn được cúp. Cái này đi cho nhanh. Rồi Anh chị em đúng không? Trời ơi. Cái cuộn bạt đây rồi. Rất lu bu trong cái việc mà phải sắp xếp lại công việc, do là ngày hôm qua đội dự định làm theo một cái cách khác. Nhưng mà đến ngày hôm nay khi mà phát sinh về vấn đề diện tích sử dụng, về giường, độ cao này nọ thì đội đã thay đổi phương án. Cái mảng tường bên này sẽ tạo thành mảng tường nhấn thay vì là mảng tường xanh bên này. Bọn Uyên quyết định là sẽ mạo hiểm một lần sử dụng màu vàng làm điểm nhấn cho nguyên một mảng tường to. Đồng thời thì nếu như mà một mảng tường đã màu vàng rồi mà thêm một mảng tường xanh nữa thì nó sẽ làm cho không gian bị chia quá nhiều. Nên bọn Uyên quyết định là che lại mảng tường xanh. Ý tưởng của nhóm của Mai là dựa trên cái sở thích của bé Nguyệt Thu. Bé muốn một cái căn phòng tràn ngập sắc hồng. Trời ơi, màu hồng này đẹp quá. Màu hồng này đẹp quá à. Dễ thương quá à. Bé có nói là con rất là thích màu hồng, mà ngoài màu hồng ra thì con còn thích thêm màu hồng nữa. Nên là cả nhóm đã phải lựa chọn nhiều cái tông màu hồng, từ màu hồng hồng đất qua tới màu hồng cam, làm sao cho nó dù là nó nữ tính nhưng mà nó cũng có cá tính chút xíu. Bản thân Hoàng Anh rất là thích màu hồng. Chính vì thế là mặc dù mọi người bảo là trời ơi, phòng màu hồng nhức nhối khó chịu quá, nhưng mà trong lúc làm việc thì anh cảm thấy rất là vui vẻ. Bên cạnh đó thì mình làm một cái sân khấu nhỏ như là một cái chỗ chơi, thì bé nói là con chỉ thích hát và ngoài giờ học thì con đi hát, còn sau khi hát xong thì con về học, không làm gì hết. Cái bản giọng đó là một cái nhạc cụ quý nhất của cô bé, nên mình muốn làm một cái chiếc mic giả tạo ra một cái cảm hứng cho cô bé đó. Đã có cái mic rồi đó. Đây, 3 tấm này là 3 tấm đính đèn. Lấy gì đụng lỗ? Kéo, tu vít. Lấy cây nhang á. Cây nhang ở đâu ra mà có? Cây nhang hả? Để hỏi xem. Lấy đâu ra từ cây nhang trời ơi. Chào anh ạ. Cho em hỏi là em muốn xin một cây nhang á, không biết là anh có. Dạ. Cảm ơn chị nhiều. Yeah. Nhang nè. Trời ơi, đi xin đúng một cây đem về.
hôm nay vui quá. Thấy khói nhang mù mịt hết. Trong ngày hôm nay khi mà thi công thì có một số vấn đề trục trặc về việc mua sản phẩm. Ủa? Cái cây này từ sao gắn được cái mic vô? Đâu, nó có còn cái cục nữa. Cái cục nữa đâu? Thiệt không có luôn hả? Không phải có đầy bộ chứ đó. Ủa? Em là người trác hàng á, nhưng mà em không có để ý cái cục đó. Phải có cái cục này Nó phải có cái cục ở chỗ này thì mới gắn được cái mic vô chứ. Thì trong quá trình chờ đợi để vận chuyển lại thì nó cũng mất khá nhiều thời gian. Bây giờ cái anh đó anh nói là cái đồ gắn mic á là phải mua riêng chứ không phải là mua chung với cái bộ đó. Thế bây giờ bên em giao cho chị cái cây mà không giao không có cái đoạn đầu trên để gắn cái mic vô, rồi bọn chị gắn bằng cách nào? Rồi ok em. Nó là một bộ, vấn đề là ông kia đem thiếu có thế thôi. Trời ạ. Cái tôi tức chết mất mà. Không có cục đó là chế luôn thôi, sao giờ? Minh chưa bao giờ khoan tường, chứ nói chi đến bạn nữ. Ủa sao cái buổi này lạ vậy ta? Rồi. Ngồi được không? Thôi chừng quăng cái máy khoan. Mình cũng rất là nể chị Mai ở những cái khoảng là rồi đã cố gắng cầm cái khoan lên mà khoan. Được rồi đó. Rồi được rồi. Và hôm nay Minh lần đầu tiên thấy chị Mai khoan nên Minh cũng nói chị cho em khoan thử. Lạnh nha. Để cho em ngồi hai bên đi. Ngồi được không? Nè lên đi, ngồi. Ở cùng Minh cũng cầm được cái khoan này. Anh, chào anh. Wow. Oh, ok. Ê, giường này hơi cao không đấy nhỉ? Ở phòng của một bé trai năng động cũng có cầu thang để mà leo lên đó. Dạ. Ok, ở dưới các em định làm cái gì? Dưới này là bọn em có một cái hệ tủ bàn đó, nó là có thể giáp vô, có thể đẩy ra. Lắm khi mà nó hơi bị chật không? Dạ không, em cho sát tường, sát góc luôn, sát. Em cho sát góc đúng không? Thì nó rộng ra chút để dạ, trèo lên đúng không? Dạ đúng rồi. Ok. Anh vào đây anh thấy thì tất cả mọi người rất là vui, rất là rất là kết nối trong kết nối đúng không? Và anh nghĩ rằng là rất là ổn. Phòng cho con trai thì nó không cần gì mà nó phải nhiều lắm, mà càng đơn giản nhiều thì càng đẹp. Anh nghĩ là cái thảm các em chọn đúng đấy, bởi vì cái thảm này là cái thảm mà nó được bền và nó sau cái đó thì ví dụ chẳng hạn như là em bé nó còn làm đổ các thứ rồi nó người ta gần sạch sẽ rồi là người ta giặt thảm nó cũng dễ chứ. Chúc các em thành công. Thank you, ok yeah. Chúc em thành công nhé. Ok, cheers, ok. Chúc em cố gắng được nhé. Dạ, cảm ơn anh. Yeah. Chào anh, trời ơi, sao cùng màu quá vậy? Anh vô đây đứng lại cùng màu. Màu rất là nhẹ nhàng. Thế còn giường, tủ, bàn ghế đã làm chưa? Dạ rồi. Tụi em đi tông trắng. Tông màu trắng à? Dạ. Nhưng mà ra giường thì lại là màu hồng mà đổi nấc từng màu, chuyển màu. Rất là đẹp. Giường em định để chỗ nào? Thật sự đây là một cái bài học rất là lớn ở bên nước ngoài, đó là tất cả các nước châu Á của mình đều là dồn tường vô góc. Thì con nít cái giường vô góc. Thì con nít khi mà lớn lên nó có một cái tính cách rất là dựa dẫm vào gia đình, dựa dẫm vào bố mẹ, nên em muốn là dời cái giường ra chính giữa căn phòng thì nó không có một cái điểm tựa nào hết đó, thì nó tạo một cảm giác, một cái bài học rất là lớn, đó là giường mà để ở giữa phòng á thì thứ nhất là nó hơi bị chông chênh. Dạ, bọn em có kết hợp giữa cái bài học của Minh và những cái phong thủy của Việt Nam. Về phần đầu giường thì vẫn để sát vào tường để có sự an tâm khi ngủ ở đằng sau. Yes. Mình không có cảm giác chênh vênh. Được, rất là hay. Thế còn có chỗ chơi không? Dạ, em đã nói đây là một cái chỗ mà một cái tâm lý rất là đơn giản của một người nghệ sĩ. Trước khi ra khỏi phòng á, thì nơi quan trọng nhất một nghệ sĩ đó là cái gương. Thì em nghĩ đây là một cái gương rất là quan trọng. Ok, nếu mà cái gương đó thì em không nên để ở đó, bởi vì cái phong thủy thì gương cũng không nên để ở trong phòng ngủ. Thứ nhất là nó phản chiếu mình trong lúc ngủ, và thứ hai là khi mà lúc mà vừa mới dậy xong mình nhìn thấy một cái người mà nó thì nó không có được tốt cho phong thủy lắm. Em muốn để thì em có thể để cho góc này được này. Đây này.
có thể để một cái gương ở một tận ngoài cùng ấy kìa, thì nó cũng rất hay là bởi vì cái gương ngoài cùng nó không có phản chiếu trước cái này, nhưng mà trước khi mình ra ngoài cửa thì mình có thể soi gương. Em để ý xem tất cả các phòng khách sạn á, bao giờ cũng để ở trước cửa ra vào, thì khi người ta ra người ta nhìn được cái xong là người ta để tay ra người ta đi ra rồi. Yeah. Cái màu hồng này các em nên nhấn lại một chút nữa ở riêng cái khoảng tường thôi này. Ví dụ chẳng hạn em có thể làm vẽ một cây hoa anh đào màu hồng, bởi vì em sẽ biến cái khoảng cứng đó, nó trở nên nó mềm mại ra, cần phải làm cho nó nhẹ nhàng hơn. Dạ, chúc anh thành công. Dạ, anh rất là chụp tấm hình chung với cái tường hồng này hợp. Tường hồng có chụp không? Dạ có. Màu hồng hợp quá. Ủa cái này là bên tủ quần áo đúng không? Sao không có nói là mình nói là cái này làm riêng ra để phải đóng chung hết chứ sao riêng được. Tối hôm qua lúc mà mình ngồi mình tính á, mình nói rằng là cái kệ này nó sẽ phải là một khối dời treo ra, cái khối này là một khối dời để treo trên tường. Mà cục tách rời với nó dính nhau khác nhau cái gì? Vấn đề là lúc mà cái bàn đẩy ra cái hộc nó xấu. Sao hôm qua mọi người không nhớ ta? Cái quyển sổ của Uyên á, hôm qua mình tính rõ ràng mà, tính cái quyển sổ. Nhưng mà cái bàn đẩy ra nó xấu là làm sao? Cái khối này nó rời hay là cái này nó dính nó cũng như nhau. Bây giờ cái khối nó là chỉ có vậy thôi. Mệt quá không nhớ thì thôi. Nhung thì được cái là không có nghe người ta, giống như kiểu là nghĩ mình quá giỏi rồi. Không phải, nhưng mà tối hôm qua rõ hỏi Uyên này Uyên vẫn còn nhớ nè. Em nhớ cái vấn đề đó, nhưng mà lúc sáng vô mình đề nghị với nhau là đổi cái cục này hay gì ở bên này, khi đổi qua bên này rồi thì nó trở thành một khối rồi. Rồi ok, thế Huân lo chuyện đó thì Huân lo chuyện đó đi, mệt quá. Nói thì không nhớ xong rồi cái không có nhau bưng vô Uyên. Cái vấn đề là cái kết quả chứ nhớ hay không cái chuyện đó để làm gì. Thì tự nhiên bây giờ thấy đóng ra mà không giống như những gì mình nghĩ thì phải hỏi lại như sao? Nhung là có một cái thói quen là nói ra để thỏa mãn cái mình muốn nói thôi, chứ không cần biết là người ta nghe người ta sẽ cảm thấy như thế nào. Nhấc cái bàn lên xíu. Ê, Cái gì? cái này bỏ vô trong hộp kia đi. Chặn ở đây rồi thấy cái sân khấu gì nữa. Nhìn từ vào là đã thấy là cái sân khấu ở đây thì không thể nào mà có một cái vật nào nó che lên nó. Đứng đây đúng không? Thấy cái bàn không à? Không khớp, đẩy vô nữa Uyên, đẩy vô nữa. Nhung, đừng có bị tham đồ, hiểu không? Tại vì bây giờ giáp cái bàn vô đã, rồi muốn đẩy vô đấy thì cứ đẩy, ok. là sao? Lớn tiếng với ai? Bởi vì Nhung bé hơn Huân mà, bây giờ Huân lao tới như vậy thì Nhung phải gào lên thôi. Tại vì anh to quá, anh đập vào thì em hoảng thì em la lên vậy thôi. Nhung đâu có sức hấp dẫn gì đâu mà mình phải lao vào trong đó để mình đứng gần để làm gì. Nhung không có phải lớn tiếng, nhưng mà bây giờ cái bàn đang giáp vô đây thì bây giờ bạn phải để đây đi để căn được cái kệ bắt trên tường. Thì cái kệ thì mình cứ bắt lên thôi. Nhưng mà mình phải căn đi theo cái bàn chứ. Tại vì giờ cái bàn để đây là không được rồi. Tí nữa khiêng vô đang nói là để cái bàn để căn cái kệ, Huân có hiểu chuyện đấy không? Những cái việc khác vẫn chưa làm xong mà vẫn cứ tập trung vào những cái lặt vặt, ví dụ như phải tính cái kệ như thế nào, trong khi cái bàn không để đó nữa thì tính cái kệ với cái bàn đó để làm cái gì. Nhưng mà cái vấn đề là bây giờ Nhung đang muốn để chỗ này đúng không? Nếu mà Huân không nói Nhung vẫn để chỗ này. Nhung với Uyên đang nói là đem cái bàn vô để định vị cái kệ, hỏi Uyên lại coi. Nhưng mà không phải từ đầu là hai người đang nói là để cái bàn ở đây luôn đúng không? Chứ không phải là định vị cái kệ. Này giờ có Uyên nè đúng không? Rõ ràng là Nhung muốn để cái bàn ở đây chứ không phải là để trong kia. Ok xong rồi, thôi định vị đi. Cái vấn đề ở đây á nè, ban đầu mình định đặt cái bàn ở đây, cái kệ ở đây thì đồng ý, nhưng bây giờ không có cái bàn ở đây, cái kệ ở đây đi sẽ bị vướng, không đặt bàn ở đây là bỏ kệ. Nếu vậy thì bỏ đi. Bỏ vậy là trên tường cái tường này trống trơn. Chứ giờ không có xài này được. Bây giờ mấy cái chăn ở bên này mình treo qua bên này đi. Con nên sơn cái viền bên trong thành màu vàng cho nó có sự kết nối qua. Cái viền bên trong thôi. Đồng ý, đồng ý. Bỏ ra ngoài. Bỏ ra luôn đi, chặt rồi. Đó, không để này ok, đẹp quá trời nè. Nó thích thì nó kéo ra đây nó học. Rốt cuộc cãi đã đời thế này cái kia rồi rốt cuộc cũng bỏ cái kệ. Rồi cái bàn cũng dời vào trong cái chỗ này. Mình lắng nghe ý kiến của anh Khải là mình vẫn phải nhấn cái màu này sang đây ha. Anh Khải cũng đưa đến một cái ý tưởng rất là hay là một cây hoa anh đào, nhưng mà cả nhóm cảm giác là nó chưa được phù hợp với những cái tiêu chí chung mà nhóm đề ra. Thì mình nghĩ một cái họa tiết gì đó khác ngoài cái cây mà nó hình khối, nó đơn giản thôi. Mà em ơi,
Mây mua. Em hãy làm trên cái bìa cà tông. Túm lên, ok. Được, thế được. ra kia xem. Không. Nhưng mà nhóm vẫn dùng những cái điều góp ý đó và dung hòa với những cái mà tất cả các thành viên trong nhóm mình hướng đến. Ý của mình á là giấu cái đà này đi bằng cách là vẽ những cái đám mây bằng giấy như vậy, xong rồi gắn lên đây, gắn khối lên luôn, nó giấu cái đường này đi. Xài góp ý nha. Cái này nó ở ngay trên đầu giường. Và nếu mà mọi người làm lúc lắc như thế này, ngửa mặt lên, mình ngửa mặt lên là mình nhìn thấy tất cả những cái điểm xấu nhất. Tại vì nếu mà mây tụ hết cả trên này nè thì nó phân cắt ra nửa trên và cái phần dưới này nó nhiều quá. Mọi người đang muốn xóa cái xà đi nhưng mà lại tập trung tất cả nào là mây xong rồi các thứ ở trên cái xà này thì nó lại càng rõ hơn cái xà đó. Mình cảm thấy là lần này mình có lý lẽ hơn rất là nhiều. Tại vì đó toàn là những cái kinh nghiệm cũng như là những cái góp ý mà ban giám khảo đã nói với mình từ những thử thách trước. Còn nếu mà muốn nó hòa vào là một thì mình sơn cùng màu. Bây giờ mình đang để nó là màu trắng, dưới này là màu hồng thì mình mới thấy phân rõ. Còn cái phần vẽ thì tính xem như thế nào để cho nó không bị quá là cụm vào chi tiết ở một góc. Vậy bây giờ cái cuối cùng xài muốn cái này như thế nào? Thích vẽ hơn là dán. Còn mình thì Xoài muốn là cũng đơn thích giản hình là cái mây. này. Hình mây xong dán Nhưng lên. mà không phải dán, cái này nó có độ dày, mình hiểu không? Tức là cái miếng cắt tông này nó dày. Nhưng mà Thì mình nhìn từ dưới lên là mình sẽ nhìn thấy những cái kẽ hở của nó. Chính vì thế là mọi người tôn trọng ý kiến của mình hơn. Tại sao mà không sơn cùng màu cái xà này với cả tường xong rồi vẽ ở bên dưới thôi? Còn cái xà này cùng màu là nó bị mất rồi, không có ai để ý đến đây nữa. nhưng mà vẽ mưa thì Thôi đừng vẽ mưa. vẽ mây đó, vẽ mây đó. Cái bố cục mây như thế nào sẽ đẹp? Một cái thác nốt bự ra đây nè, xong rồi để cái mũi xuống đây nè, mỗi buổi sáng nó ngủ vậy là thấy nó có ý tưởng nó thác nốt lại xong rồi đó. Vậy đi. Rồi lên bên. Khoan anh vô chưa? Dạ, đây. Được chưa vậy? Sao bên chưa thấy cái tay nào vậy? 3 Vô. Trời ơi. Rồi Phượng ve đít qua. Ve rồi, để ve. Chờ chút khoan, đụng tường. Từ Ơi. Tới đây đẩy được rồi. Oh my god. 2, 3. Cái gì vậy? Vướng. Được rồi, cái chỗ này rộng được rồi. Cái chỗ này nó sai sao? Nếu không thì đẩy cái tủ này ra đây, xong rồi xoay cái tắp ly nó quay mặt ra đằng trước này thì ngăn kéo vẫn kéo được ở góc này. Cái tắp ly hả ta? Cái Tắp ly là ngôn ngữ. Tắp ly á. Tắp ly là ngôn ngữ của hành tinh nào vậy? Tủ đầu giường. Ngoài Hà Nội toàn gọi thế em không biết được. Ủa mà khoan, đẩy ra tới che công tắc hả? Vậy mở tắp đèn bằng cách nào? Lòn tay vô vậy hả? Để đỡ công tắc qua chỗ khác. Chưa đẩy hết, đẩy vào khi không vướng đâu. Nó trống hơn, nó hợp lý hơn, miễn không gian. Không, em thấy kỳ lắm. Cái này nó vô vừa cái tủ bên này, cái tắp ly bên này. Nhìn con. Kỳ lắm. Em nhìn vô tự nhiên chỗ đó em thấy trống lắm luôn mà cái tắp ly mình giấu. Giống như là có góc chết ở đó đó. Để cái tắp ly quên bẩn đi. Tắp ly vẫn để góc cũ đi. Mai tỷ à? Sao? Đẩy vô cho tỉ muội vậy hả? Đẩy vô đây hả? Đẩy sáng vô chứ mà. Đẩy vô đứng đó làm chi? Đẩy vô gì hả? Cho ốm đi hả? Ta có thể đứng ở đây được mà. Nó xá rạc nó cũng kỳ quá. Cái tủ này nó sai. Điều đặc biệt nhất trong đội đã sử dụng một cái hình ảnh cái vương miện nhỏ nhỏ cho một ông vua nhỏ nhỏ giống như là hoàng tử thôi. Cái chữ K ở trên cái sân khấu á, nó là một điểm nhấn. K đấy vừa có nghĩa là khôi vừa có nghĩa là kinh. Hy vọng là Thiên Khôi sẽ thích cái căn phòng này. Dán vào trong luôn. Dán vào trong tường luôn. Ba cục dưới sống động, vừa cái ô còn lại là màu xanh.
Được rồi, được rồi. Đẹp chưa? Đẹp. Đẹp. Này Phía trước. trên hả? Đúng rồi. Rồi ok. Thích quá. Cái mục này đóng lệch hay sao ấy? Không sao đâu. Chút xíu là chút xíu được rồi. Mình làm cái ngôi sao vừa vừa thôi, đừng có to. Anh tự thấy mình chuyên nghiệp quá. Thôi được rồi Hưng. Các bạn còn 45 phút nữa, các bạn lẹ tay lên. Cái thằng tai hại thì... Bỏ bớt banh ra đi, tao con gái mà cho chơi nguyên đóng banh. Ây da, dít. Trời ơi, xăng mà nó vô đau quá. Còn 30 phút nữa. Ok. Rồi. Được rồi, vừa mép câu khác luôn. Quá tuyệt vời. Bẩn hết. Thôi bật điện lên đi Mai. Còn 15 phút nữa nhá, nhanh tay lên xe không kịp. Cái này bỏ ra ngoài luôn. 2, 3. Được rồi mà. Được chưa? Rồi xong. Yeah. Xong rồi. Bỏ cái đống này ra kia, bây giờ mình ngồi chơi xếp hình. Trời ơi. Nghĩ test này lại lên. Test hả? Màu đỏ đi. Có chừng gãy vậy. Thì thật sự mới đầu mình đã nói là mọi người muốn một cái ghi chú gì mọi người hãy viết đi. Vì em viết chữ xấu rồi. Nè, viết đi. Thôi em viết chữ xấu lắm. Tôi viết chữ con xấu thôi. Chữ con gái đi. Viết gì? Cũng như viết một Ngày cái lời mai đề em nghị, sẽ viết là cái lời mời á. ngôi sao. Ước mơ gì của em đi. Thế thì một chữ thôi. M. Hết. Xịt qua trái xíu. Phía trên đó chính giữa Xịt qua luôn. trái xíu. Đậm thế là mỏng. Thôi đây tôi viết luôn cho. Mà Minh cảm giác là mọi người cứ đùng đẩy thấy bực mình quá nên Minh đành vô quẹt một cái. Trời gì viết hoa? Tại sao viết hoa? Viết thường. Đúng lắm. Xấu Lê à. Minh ơi, Lê Minh. Đổ lại cho nó mịn hơn. Xấu quá chẳng. Thôi. Thôi sao? Để trống đi. Mà mọi người thấy không phù hợp thì mọi người đã chọn một phương thức cuối cùng, đó là hãy xóa nó đi. 10, 9, 8, Cái đó đâu? Cho 7, cái đó không thấy. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Xin các bạn dừng tay ngay lập tức. Xong. Lắp được cái cánh máy bay. La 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 la. Hello. Chào chứ. Chào con. Wow. Dạ. Cảm ơn chú. Thế thoải mái không? Dạ thoải mái. Con thích nhất trong đây là cái chỗ nào? Dạ con thích nhất là cái sân khấu, tại vì
Nó rất là đẹp và con có thể tập luyện với cái sân khấu này. Vậy thôi bây giờ con biểu diễn thử đó cho hai chú xem thử. Hai chú sẽ là khán giả của con nha. Dạ. À. Nhưng đốm sáng vẽ đường vui, thấy thấp thoáng bóng ai như cười, ngại ngần chi mà không sánh đôi. And bang bang bang, bam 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 bam. Khi mà vào căn phòng của Thiên Khôi á thì chú thấy rằng là cái giải pháp về trang thiết bị gần như đã đáp ứng được cho cái mong muốn của con rồi. Có giường tầng nè, có bàn để học nè, có tủ chứa đồ. Về màu sắc á thì chú nghĩ rất là nam tính và rất là phù hợp với con. Với cái trang trí để tạo ra được một cái cảm giác một ông vua trên sân khấu, rồi ánh sáng chiếu cảm giác giống như là một cái vinh quang, một cái hào quang thì nó thể hiện như một cái ước mơ của con. Nói chung căn phòng này về màu sắc thì đẹp, khỏe khoắn. Nhưng mà Hoàng Khải cũng không thích cái thảm này. Bởi vì cái thảm trên thảm thì nó không còn cái giá trị về, nó gọi là về cái mức độ decor, và cái thảm này nó là màu trắng cho nên nó rất là dễ gây bẩn. Cái hõng này là thiết kế không có một cái giá trị công năng gì cả. Ok, chúng ta sẽ sang một bước cái phòng khác để chúng ta sẽ xem cái đội khác làm như thế nào. Cảm ơn con Khôi ha. Chào con. Con chào hai chú. Ấy chào Nguyệt Thu con khỏe không? Ok. Ok. Hôm nay là các chú sẽ đi vào thăm căn phòng của con. Mình đi nha. Ô. Wow. Nói chung anh Khải rất là thích. Bởi vì là thứ nhất là nó rất là con gái. Thứ hai nữa rằng là các bạn đã để ý đến chi tiết của những cái màu sắc, từ tường rủ, tủ bàn ghế, rồi gối ôm, và đặc biệt là cái tường hồng mà các bạn làm cái chấm bi màu sáng á, phải nói là đẹp vô cùng đó ha. Và ngay cả những cái đệm nhỏ như thế này các bạn cũng đã để ý để các bạn có thể làm những cái màu để nó tông suộc tông, nó làm cho căn phòng nó rất là hiền hòa. Là khi nhìn cái góc phía bên này thì thấy màu sắc rất là đẹp. Có nghĩa là đây là màu hồng nhạt nè, phối cùng với màu của gối, màu của giường và tủ, màu của đám mây, ngay cả màu của những chiếc áo, màu của một cái tủ vải, rồi một số cái đồ trang trí, thì tất cả những cái này đều rất là dễ thương. Nhưng em không thích phía bên này. Em không thích bên này tại vì là cái màu này, cái sức nóng của nó và cái sức ảnh hưởng đến đôi mắt của mình á, nó mạnh quá. Cho nên khi nó nằm một số cái vị trí thì mình trông rất thích. Nhưng mà bây giờ nếu mà sơn nguyên cả một mảng tường như thế này thì trông nó bị nặng, và nãy giờ em có cảm giác nó bị nóng. Rồi con thích những gì trong căn phòng này, nói với hai chú nghe coi. Con thích phong cảnh như thế này, nhưng mà con mong đợi sẽ có một cái sân khấu nhỏ cho con. Sân khấu đó cũng nhỏ đó, có đủ cho con đứng con hát không? Chưa đủ đúng không? Dạ. Công năng nó không có, nó thiên về cái trang trí vậy thôi, cho nên nó hơi dở cho bé. Cảm giác con đứng vào đây thì con chưa có hòa được vào trong cái không khí của sân khấu này. Đúng là như vậy em. Rồi, tạm biệt con nha. Dạ, chào hai chú. Chào mừng các bạn đến với hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành, tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Ngày hôm nay, bên cạnh giám khảo Hoàng Khải và giám khảo Hữu Vinh, chúng ta sẽ có thêm hai vị khách mời. Hai vị khách mời này chính là những vị khách hàng rất là dễ thương, ngộ nghĩnh, đã gặp gỡ, tiếp xúc và đưa ra cái yêu cầu thiết kế cho các bạn trong tuần vừa qua. Đó chính là Thiên Khôi và Nguyệt Thu. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ bắt đầu. Cuộc thi của ngày hôm nay, các bạn sẽ phải thiết kế ra một phòng trẻ em đối với giám khảo khách mời vừa là khách hàng tiềm năng. Và bây giờ chúng ta sẽ xem qua lại một số những cái hình ảnh các bạn đã làm. Chúng ta sẽ đến với đội số 1 và thiết kế của các bạn dành cho bé Thiên Khôi. Con có những cảm nhận gì về cái thiết kế này? Dạ, con thấy phòng này giống như một bầu trời sao vậy. Và nó cũng rất là nam tính, và cái sân khấu nó cũng đẹp, giống như mình chơi một cái band acoustic trong một cái phòng vậy. Nhất là có chữ K trên đó, King là ông vua, Khôi là tên con. Còn những điều con không thích thì sao? Con không có thích cái chỗ mà nhỏ xíu và cái bức tranh. Tại vì bức tranh đó nếu mà thành một bức tranh bự về gia đình của con thì nó đỡ hơn.
Cái phòng thì cái màu sắc rất là khỏe khoắn. Cái màu vàng cộng với cả màu blue và màu gray là cái màu nam tính. Khi các bạn làm cái rèm đỡ đó, các bạn phải kéo cái đỡ màn cửa đó nó ra ngoài hơn 20 cm, thì khi các bạn kéo rèm ra đó thì cái ánh sáng nó mới không lọt vào, thì cái sân khấu nó mới tốt được. Cái màu xám ở dưới của cái thảm trắng á thì các bạn làm tốt, bởi vì nó là một cái màu thẫm hơn tất cả những cái màu ở trên các bức tường và cũng như là ở trên tủ và cái giường. Thế nhưng mà ngược lại thì cái thảm của bạn á, là thảm trắng á, luôn luôn mình cần phải vệ sinh. Nói chung thì cái phòng này thể hiện cho một cái quan điểm là cái phòng của một cậu con trai, và các bạn đã làm được cái đó. Chúc mừng các bạn. Trước tiên tôi có một lời ngợi khen là các bạn đã chọn được màu sắc rất đẹp. Bởi vì dùng một cặp màu tương phản với nhau là màu xanh dương và màu vàng là một việc rất khó. Cái màu vàng giống như là cái cảm xúc về nghệ thuật, và cái màu xanh là một cái sự mạnh mẽ. Hai cái trộn với nhau tôi thấy căn phòng các bạn rất trọn vẹn và nó trở nên mạnh mẽ hơn. Đối với cái sân khấu, Tiên Cô có đứng trên sân khấu và hát. Và khi Tiên Cô hát xong tôi có cảm giác rằng là mình cũng muốn đứng vào đó hát, cũng muốn ôm cây đàn guitar. Có nghĩa là các bạn đã tạo ra được một cái ảo diệu nào đó trên cái sân khấu, một ánh sáng lung linh, một ánh hào quang nào đó. Đặc biệt các bạn còn làm thêm cả dưới sàn sân khấu còn có một ngôi sao giống như là ở đài lộ danh vọng vậy đó. Nghĩa là các bạn đã có những cái sự tính toán mà tôi nghĩ rằng với những cái góc không gian như thế này nằm trong cái phòng của bé, nó là một trong những đối tượng đặc biệt mà chúng đã khuyến khích những ước mơ cho các em. Nghĩa là chúng ta đã tìm được, nắm bắt được cái tâm lý của cái người sử dụng. Bên cạnh đó thì tôi có quan sát ở bên dưới cái giường thì nó có cái bàn, hình như bàn để học. Thì tôi cảm giác chỗ này nó hơi khó chịu. Khó chịu là nó không có tiện nghi và thoải mái cho bé khi cần học. Thì nghĩa là chúng ta đang chưa khai thác triệt để về cái diện tích sử dụng trong đây để biến cái không gian hay là những cái góc chết này nó trở nên có giá trị. Đó là những cái khiếm khuyết trong cái thiết kế của các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đến với tác phẩm thiết kế của đội 2, căn phòng dành cho bé Nguyệt Thu. Nguyệt Thu, khi con bước vào trong căn phòng, cái cảm nhận của con như thế nào? Dạ, sau khi con bước vào căn phòng thì con cảm thấy rất là thoải mái, dễ chịu. Và con thấy chiếc giường của con rất là êm và rất là hợp với tính cách của con. Cái bàn học cái độ sáng của nó vừa đủ. Và con thích cái màu sơn của tường. Có một số cái con không thích đó là cái sân khấu nó hơi nhỏ và cái chỗ để đồ kế cái tủ nó không phù hợp lắm. Con cảm ơn các cô chú. Con rất thích căn phòng. Về cá nhân của anh Hoàng Khải thì anh Hoàng Khải cũng rất thích cái căn phòng này. Màu hồng, màu trắng và màu xám phải nói là tuyệt vời. Thứ hai nữa rằng là cái màu sàn và cái màu thảm của em là các em chọn cũng hết sức là chính xác. Mặc dù nó chưa được đến mức độ tinh tế, tuy nhiên thì rõ ràng là nó không có một cái gì sáng tạo lắm. Tất cả những cái đó nó đều là những cái màu nó gọi là màu an toàn. Cái sân khấu của các em thì các em làm sơ sài quá. 3 cái thảm lau chân khủng khiếp. Lần đầu tiên anh nói khủng khiếp. Đúng. Bởi vì là nó không có một cái vấn đề cơ bản của một sân khấu. Thì cái đó là một cái sai lầm. Chẳng hạn các em chỉ cần nâng lên 10cm, 20cm thì em muốn làm gì cũng được. Tức là khi vào mình phải tạo ra cho người ta có một cái cảm giác. Cái đó rất quan trọng. Tôi bước vào căn phòng này, cái cảm giác đầu tiên tôi nhìn cái phần mà khu vực giường ngủ, tủ quần áo, cái tủ đầu giường và một đám mây. Một cái cảm giác rất là dễ chịu, rất là thích. Nó giống cho mình thấy là cái thế giới, cái tâm hồn của trẻ thơ á, nó rất là nhẹ nhàng. Nhưng các bạn chỉ làm được có một nửa căn phòng mà thôi. Một nửa còn lại chính là cái khu vực cái mảng tường màu đậm, màu cam đậm. Tôi cảm giác rằng là sao nó nặng đến như vậy, sao nó đậm đến như vậy. Và tự nhiên nó kéo cho cái tâm hồn của mình á, nó trùng xuống. Thì cái cảm giác là căn phòng nó đang thiếu một chút sự cân bằng ở đây. Bên cạnh đó, khi cái màu hồng đó đã bị cắt bởi một cái mảng ngay vị trí sân khấu, rồi nó lại bị cắt bởi cái hình dáng của cái bàn học đó được gắn vào, chúng ta cảm giác là cái mảng tường nó bị rối nát. Đối với Thiên Khôi á, thì là cái sân khấu rất là thú vị. Nhưng mà với cái sân khấu của bé Nguyệt Thu thì các bạn làm chưa tốt. Chưa tốt nghĩa là nó đang có một sự chấp vá và nó đồ giả không à. Thậm chí là gì, làm cái cây micro mà bé Nguyệt Thu vô cái nó nằm ngay ở trên đầu á, nghĩa là chúng ta không có nghiên cứu về cái cao độ của bé, đúng chưa? Và sau đó là 3 cái miếng thảm nhỏ vùng gì trải ở bên dưới, rồi sau đó là gắn vài cái nốt nhạc gì đó. Tôi cảm giác các bạn đang tạo ra một đống đồ giả. Còn Nguyệt Thu ước mơ rằng là cháu phải là ngôi sao lớn, cháu phải đứng trên một sân khấu lớn. Vậy thì cái sân khấu này không đủ để cho nuôi dưỡng ước mơ cho cháu. Chúng ta đã thiếu đi vài cái điểm nhấn, gọi là những cái nơi để truyền được cái cảm hứng cho các cháu. Và cái cảm hứng nó sẽ theo các cháu cho đến khi lớn luôn.
trong tuần này. Giữa hai cái thiết kế tôi nghĩ là các em đều có một sự tiến bộ rất là tốt. Nhìn vào cách các em bài trí, tính toán, mua đồ đạc vật dụng, nghĩa là nhìn thấy được một sự trưởng thành của các em ở trong cái thiết kế của tuần này. Chúc mừng đội 1 đã chiến thắng. Xin chúc mừng đội 1, các bạn đã chiến thắng thử thách trong tuần này. Nguyệt Thu và Thiên Khôi, chú thấy trước mặt hai con có hai cái hộp rất là dễ thương. Các con sử dụng để làm gì? Dạ đây là hộp quà để tuần này cho đội chiến thắng. Rồi các con làm liền đi. Được 2 món quà. Sao 3 người có 2 món vậy con? Dạ đây là món quà cho đội cô, và tuần này cô không được mở và tuần sau cô mới được mở. Cảm ơn con. Cái gì vậy? Là màu á. Rồi bây giờ nè, chú đề nghị nè, Thiên Khôi với lại Nguyệt Thu, hai con cũng phải qua để ôm hôn thắm thiết với lại các cô chú bên kia. Sau cô lên phòng cho con nha. Dĩ nhiên phải rất là buồn. Thật sự rằng bản thân Minh vẫn cứ rất hài lòng với những gì mà nhóm nó làm được. Chỉ rằng nhóm kia có một sự may mắn mỉm cười. Các bạn thân mến, chúng ta chỉ có 2 đội để thi đấu với nhau. Vậy một đội chiến thắng đồng nghĩa là có một đội thất bại. Các bạn sẽ rơi vào trong nhóm nguy hiểm. Và xin mời cả 4 thành viên bước chân lên phía trước. Trước mặt tôi là những chàng trai, cô gái mà chỉ mới trong tuần này các bạn mới tập hợp lại với nhau để thành một nhóm. Đối với Quỳnh Mai, tôi thấy Quỳnh Mai đã tốt hơn về cái quan điểm thẩm mỹ của mình, tốt hơn về cái cách đề xuất tìm một cái hướng cho nhóm mình làm việc. Và tôi cảm giác là Quỳnh Mai đang trưởng thành lên rất nhiều. Trong 4 bạn đứng ở đây, Quỳnh Mai hoàn toàn xứng đáng sẽ nhận được cái chiếc chìa khóa may mắn đầu tiên để tiếp tục với cuộc đua. Chúc mừng Quỳnh Mai. Đi về. Ba bạn còn lại ở đây, hãy chia sẻ thật là thẳng thắn và thật là trung thực rằng ai trong 3 bạn đứng đây sẽ xứng đáng rời khỏi cuộc thi này. Đầu tiên tôi xin lắng nghe ý kiến của Quang Minh. Sau những cái tuần vừa qua khi mà em ở nhóm cũ thì thật sự rằng em quen một cái tốc độ kinh khủng của chị Nhung và em. Em thật sự là cái dư âm nó vẫn còn. Nhưng mà khi nhận được một cái nhóm mới, em có một cảm giác mọi thứ nó bị trùng xuống hẳn ra. Tuần này em thật sự em cảm giác 3 cô gái rất chần chừ trong mọi thứ quyết đoán. Em không nói rằng mình sẽ là một nhân tố hoàn hảo, nhưng mà em cũng đã cố gắng có những sự quyết đoán để nhóm của mình nhanh hơn. Tôi chỉ cần bạn cho tôi một đề cử. Ai là người xứng đáng rời khỏi cuộc thi chứ không phải là xứng đáng ở lại? Người mà thật sự xứng đáng dừng lại, em muốn đó là Hoài Anh. Tại vì 3 thành viên nữ, chị Phượng muốn như thế này, Mai muốn như rõ ràng là như đấy. Còn Hoài Anh là một nhân tố luôn luôn bác bỏ những cái điều đó. Nhưng mà cuối cùng thì em muốn kết luận rằng Hoài Anh đang muốn cái gì thì em lại không nhận được điều đó. Cái cuối cùng xài muốn cái này như thế nào? Phía trên đó, chính giữa luôn. Đậm hay là mỏng? Thôi đây tôi viết luôn cho. Khi Quang Minh nói là cả 3 cô gái đều chần chừ hay là trước những cái quyết định gì đó thì bọn em luôn suy nghĩ, thì em thấy điều đấy là đúng đắn. Tại vì mình không thể nào mình có một cái sáng tạo, nhưng mà nếu nó không phù hợp thì mình phải đẩy nó lên để làm sao nó phù hợp, chứ không phải cứ nghĩ ra là làm cái điều đó. Và ngay kể cả mảng tường, đám mây suy nghĩ, nó cũng là cái sự phản đối của em từ cái ý tưởng trước của Minh là cắt bìa cắt tông ra rồi sơn lên rồi dán lên tường thì trông nó sẽ rất là kịch cỡm ở trong một căn phòng hiện đại. Thích vẽ hơn là dán. Còn Minh thì muốn là đơn giản là cái này, hình mây xong dán nhưng lên. Nhưng mà không phải dán, và đến kết quả cuối cùng là một đám mây suy nghĩ như thế. Thì đó là cái điều tốt chứ hoàn toàn không phải là sự chần chừ, mà mình phải có sự đầu tư suy nghĩ trong tất cả mọi cái ý kiến của mọi người. Ngọc Phượng, đề cử cho tôi một gương mặt sẽ rời khỏi cuộc đua, người đó sẽ là ai? Có thể nói rằng tuần này người xứng đáng là và thì chỉ có thể là em thôi. Tại vì trong cái tập này thì phần đóng góp ý tưởng thì hầu như em không thể nào suy nghĩ gì, và em cũng đánh mất bản thân mình ở những tập về trước.
Trong team cũ của em thì em đã có những nhận xét là lúc đó em rất là quyết đoán và có nhiều ý tưởng. Nhưng mà tuần trước mình vừa mới mất một người đồng đội, một cái người đồng đội và một người bạn của mình ngoài đời nữa. Khi đó thì em cũng đánh mất luôn cái cảm xúc và cái tình cảm ở trong thiết kế. Tại vì cách làm việc của tụi em lúc cũ nó rất là khác, từng chi tiết đều phải làm cho kỹ, từng thứ làm ra đều phải là cho đẹp nhất. Tụi em thích nhất thì mới làm, không thích thì thôi. Mà em đã đánh mất đi những cái lửa đó. Và tuần này vai trò của em rất là mờ nhạt và em thừa nhận điều đó. Cho nên là em cũng có lời xin lỗi với cả đội luôn. Dựa trên cái thể hiện và sự trình bày thẳng thắn của ba bạn, chúng tôi thấy điều đó, chúng tôi cũng biết điều đó. Tôi nghĩ Hoài Anh xứng đáng để nhận chiếc chìa khóa thứ 2 để bước vào vòng tiếp theo. Oh my god. Cảm ơn Hoài Anh. Chúng ta còn lại 2 gương mặt. Tuần này, chắc chắn người rời khỏi là một người ít sự may mắn hơn. Người rời khỏi không phải là không xứng đáng, mà bởi vì cái thời gian nó đến với chúng ta chỉ có một khoảng thời gian. Trong khoảng thời gian đó tất cả mọi thứ nó diễn ra, nó là cái cơ hội, nó là cái vận hội của mình. Quang Minh có lo lắng không? Thật sự bản thân em bây giờ em không lo lắng. Kết quả nếu chị Phượng đi tiếp thì em mong chị Phượng có một sức khỏe tốt. Còn nếu như em đi tiếp thì em mong em đi đến cùng. Một trong 2 bạn sẽ rời khỏi cuộc thi này. Và tôi xin trao chiếc chìa khóa dành cho... Tôi rất là quý mến các bạn. Trải qua một thời gian dài thì tôi dành cho các bạn một tình cảm rất tốt. Và tôi càng vui hơn khi thấy các bạn dần tiến bộ. Tôi rất là tiếc bởi vì vẫn phải nói lời chia tay với một trong 2 bạn ở đây. Ngọc Phượng, em sẽ phải tạm biệt với cuộc thi này. Ngọc Phượng, tuần này em đã thiếu đi một cái sự kết nối đủ cần để giống như những tuần trước em gắn bó với đồng đội cũ. Và thậm chí em trở thành một cái người ít khi có thể có được những cái đóng góp tốt nhất dành cho các bạn trong nhóm của mình. Chúc mừng Quang Minh, em sẽ tiếp tục cuộc hành trình. Và giống như ước mơ của em đã nói, nếu là đi tiếp, em sẽ là người đi đến cuối cùng của chặng đường. Xin chúc mừng Quang Minh. Cảm ơn ạ. Ngọc Phượng, tôi rất là quý Ngọc Phượng. Tôi hay chọc Ngọc Phượng. Ngọc Phượng nhớ rằng là khi em đến cuộc thi này, có thể so về một cái sắc vóc nào đó, em không bằng những bạn dưới kia đâu. Nhưng mà về cái năng lượng ở trong em, cái tinh thần lạc quan, cái niềm vui vẻ ở trong em á, lúc nào tôi cũng thấy. Cách em nói chuyện, cách em làm điều gì đó tôi thấy là vui quá. Và cái cô bé này rất là dễ thương. Vậy tôi sẽ rất là nhớ Ngọc Phượng. Và rất mong là khi em trở về với gia đình, em sẽ tìm lại được những cái niềm vui khác. Và hãy nhớ về những người đồng đội của mình, những người bạn của mình với những cái tình cảm thật là tốt. Xin tạm biệt Ngọc Phượng nha. Chúc em may mắn. Thử thách vừa qua là mình là người đóng góp ít nhất và không có quyết đoán để mà hỗ trợ cho đồng đội của mình, thì dĩ nhiên là mình là người ra về thôi. Khi mà vào đây là Phượng đã có một cái ngôi nhà thứ 2. Khi mà mình về, mọi người đều tiếc nuối mình thì đó là một sự thành công của mình. Thực sự là Phượng cảm thấy rất là đáng tiếc khi mà không có được làm việc với mọi người theo một cái tinh thần mà xưa nay mình vẫn có. Mình đã rời xa gia đình quá lâu rồi. Và có những người thì người ta thật sự cần mình quay trở về. Phượng nghĩ là trên cái con đường mà thiết kế bây giờ mới là bắt đầu thôi. Sẽ có một con đường còn rất dài và rất xa phía trước. Cái cơ hội chỉ đến với mình một lần thôi. Và Phượng phải tạm biệt các bạn, nhưng mà Phượng hy vọng các bạn sẽ đoàn kết với nhau và các bạn sẽ vượt qua được mọi trở ngại. Hội đồng thẩm định thiết kế chương trình Căn hộ trong mơ đến đây chấm dứt.
Cái gì vậy? Em để thêm một Cái bàn ăn bây giờ tròn đòi để thêm một cái bàn ăn bên đây nữa là làm sao? Bây giờ người ta ăn phải có chỗ ngồi, phải có bàn chứ. Anh rất là thất vọng về em, ăn cắp ý tưởng. Trong cái nghề của chúng ta, đi copy sẽ tự bản thân người đó xấu hổ. Đừng có chỉ tay vô mặt, bỏ cái tay xuống. Khỏe mấy chuyện tào lao. Cái đốm này là gì đây? Ghê quá. Tôi cảm giác các bạn là những người rất là ngoan cố. Đón xem tập 8 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 23 tháng 10 năm 2016 trên kênh HTV7.